Triệu Lệ Dĩnh đến nhà Phùng Thiệu Phong đón con trai rồi ở lại ăn cơm, cả gia đình họ thật hạnh phúc. Trời Thượng Hải hôm ấy không nắng gắt, cũng chẳng mưa rơi. Ánh sáng nhạt len qua những hàng cây ven đường, rải xuống con phố yên tĩnh nơi Phùng Thiệu Phong sinh sống. Ngôi nhà của anh biệt thự nhỏ với khu vườn trồng đầy hoa cúc trắng mà Triệu Lệ Dĩnh từng thích vẫn yên ả như ngày nào. Chiếc xe màu bạc dừng trước cổng, từ trong xe, Triệu Lệ Dĩnh bước ra, cô mặc chiếc áo sơ mi trắng đơn giản, quần jean, tóc buộc cao, không còn là ngôi sao trên thảm đỏ mà chỉ là một người mẹ dịu dàng đến đón con trai sau cuối tuần ở với cha. Cánh cổng mở ra và tiếng cười giòn tan vang lên. Mẹ ơi, mẹ đến rồi. Cậu bé nhỏ tầm 5 tuổi, khuôn mặt tròn trịa, đôi mắt sáng y hệt mẹ, chạy ùa ra, lao vào vòng tay cô. Triệu Lệ Dĩnh cúi xuống, ôm con thật chặt, gương mặt cô rạng rỡ như mặt trời sau mưa. Con trai, có ngoan không? Ở với ba có nhớ mẹ không nào? Dạ có, ba dạy con vẽ, con còn làm bánh nữa đó mẹ. Phía sau, Phùng Thiệu Phong xuất hiện, tay cầm tạp dề, trên áo vẫn vương chút bột mì. Anh cười hiền, khẽ nói, chào em, anh đang làm cơm, không ngờ em đến sớm thế. Triệu Lệ Dĩnh khẽ gật, nụ cười nhẹ thoáng trên môi, em sợ tắc đường, nên đi sớm chút. Ánh mắt họ chạm nhau, trong khoảnh khắc ngắn ngủi ấy, thời gian như ngừng lại. Không có ánh đèn sân khấu, không có ống kính truyền thông, chỉ có hai người từng là vợ chồng nay gặp lại nhau trong không gian thân quen, nơi từng có bao kỷ niệm. Em vào nhà đi, cơm sắp xong rồi, hôm nay anh làm món cá kho con thích nhất đấy. Triệu Lệ Dĩnh hơi ngần ngại, định từ chối, nhưng cậu bé đã reo lên, mẹ ơi, mẹ ăn cơm với con nha, con muốn cả ba mẹ cùng ăn. Câu nói hồn nhiên ấy khiến cô không thể nỡ lòng, cô mỉm cười gật đầu, bước vào nhà. Ngôi nhà vẫn vậy, vẫn là những gam màu trầm ấm, vẫn bức ảnh gia đình treo ở góc tường, hình ba người họ chụp chung cách đây nhiều năm, khi cậu bé còn đỏ hòn trong tay. Triệu Lệ Dĩnh nhìn tấm ảnh, lòng cô chợt dâng lên cảm giác khó tả, vừa ấm áp, vừa trông tranh. Trong bếp, Phùng Thiệu Phong đang bận rộn, anh sắn tay áo, khéo léo đào chảo, mùi hành phi và nước tương lan tỏa khắp không gian. Cậu bé chạy quanh, vừa nói vừa cười, ba là đầu bếp giỏi nhất, nhưng mẹ nấu ngon hơn. Triệu Lệ Dĩnh cười khẽ, không đâu, ba con nấu ăn khéo thật đấy. Phùng Thiệu Phong liếc cô một cái, cười nhẹ, anh chỉ học theo em thôi, năm đó em nấu canh gừng cho anh khi anh bị cảm, anh nhớ mãi. Không khí trong bếp bỗng dịu lại, những ký ức nhỏ bé mà ngọt ngào năm nào ùa về. Những buổi chiều cô đứng nấu ăn, anh ôm con đứng nhìn từ phía sau, cùng nhau nghe nhạc. Giờ đây, khung cảnh ấy lại tái hiện, chỉ khác là giữa họ là một lớp sương mờ của thời gian, của những điều đã qua nhưng chưa hề mất. Bàn ăn dọn ra, đơn giản mà ấm áp, cá kho tộ, canh cải, trứng chiên, đậu hũ sốt cà, thêm đĩa rau luộc. Cậu bé hào hứng ngồi giữa, hai bên là ba và mẹ. Ba mẹ ơi, hôm nay là ngày vui nhất của con. Câu nói khiến cả hai người lớn cùng bật cười. Họ gắp thức ăn cho con, trò chuyện nhẹ nhàng, không còn là ngôi sao, không còn là người nổi tiếng, mà là một gia đình bình thường cùng nhau ăn cơm trong yên bình. Phùng Thiệu Phong khẽ nhìn sang Triệu Lệ Dĩnh, em vẫn thích ăn cá phần bụng nhỉ? Anh nhớ mà. Cô hơi ngạc nhiên, anh vẫn nhớ sao? Nhớ chứ, có những chuyện không thể quên. Triệu Lệ Dĩnh khẽ mỉm cười, nhưng ánh mắt cô chợt buồn. Cô hiểu, anh không chỉ nói về món cá. Cậu bé cười nói liên tục, vô tư kể về trường học, về bức tranh con vẽ có cả ba mẹ và mình. Trong bức tranh ấy, ba đang nấu ăn, mẹ cười rạng rỡ, còn con đứng giữa cầm một đóa hoa. Triệu Lệ Dĩnh nhìn hình vẽ, lòng cô nghẹn lại, con vẽ đẹp lắm, con muốn nhà mình lúc nào cũng như vậy hả? Dạ, con muốn ba mẹ sống chung, để con được ngủ giữa hai người. Phùng Thiệu Phong ngẩng lên, ánh mắt anh dịu dàng nhìn con, nếu có thể, ba cũng mong điều đó. Không khí lặng đi vài giây, Triệu Lệ Dĩnh không đáp, chỉ lặng lẽ cúi đầu, gắp thêm rau cho con, nhưng trong đáy mắt cô, là nước long lanh đã phản chiếu ánh đèn vàng. Sau bữa cơm, cậu bé kéo cả hai ra vườn chơi, trong khu vườn đầy hoa cúc, tiếng cười vang lên trong trẻo. Phùng Thiệu Phong chụp ảnh con trai, còn Triệu Lệ Dĩnh đứng gần đó, mái tóc buông nhẹ, nụ cười dịu hiền, ba chụp cho mẹ và con đi, cậu bé hồn nhiên nói. Phùng Thiệu Phong cầm điện thoại, giơ lên, Triệu Lệ Dĩnh khẽ cúi xuống ôm con, cả hai mỉm cười. Rồi, nhìn ba nào, 3, 2, 1, tách. Trong bức ảnh ấy, nụ cười của họ rạng rỡ như thể chưa từng có khoảng cách. Gió thổi nhẹ, làm bay vài cánh hoa. Phùng Thiệu Phong nhìn tấm ảnh, im lặng hồi lâu, anh gửi cho cô qua WeChat, kèm dòng tin nhắn cảm ơn vì đã đến. Ảnh này, giống hệt bức chúng ta từng chụp 3 năm trước. Cô mở ảnh, nhìn thật lâu rồi nhắn lại, chỉ khác là con lớn hơn, còn em thì đã học cách mỉm cười nhiều hơn. Anh đáp, còn anh, vẫn chưa học được cách quên em. Cô lặng đi, tin nhắn ấy khiến trái tim cô khẽ thắt lại, như tiếng đàn ngân giữa khoảng không tĩnh lặng. Chiều xuống, ánh nắng nhạt phủ lên mái ngói, cậu bé ngồi bên hiên, ngủ gật trong lòng mẹ. Phùng Thiệu Phong mang ra tấm chăn mỏng, nhẹ nhàng phủ lên hai mẹ con. Triệu Lệ Dĩnh ngẩng lên, khẽ nói, anh vẫn chu đáo như vậy. Anh cười, thói quen thôi, anh quen chăm em và con rồi. Câu nói giản đơn,
nhưng ẩn chứa bao tình cảm. Cô nhìn anh thật lâu, thời gian khiến họ trưởng thành, cũng khiến nỗi đau từng có trở nên dịu dàng hơn. Phong à, nếu có thể quay lại, anh có chọn lại em không? Anh không do dự, anh sẽ chọn lại, dù biết sẽ có lúc tổn thương, anh vẫn chọn em. Triệu Lệ Dĩnh khẽ cúi đầu, nụ cười và nước mắt hòa làm một. Cảm ơn anh, nhưng có lẽ, bây giờ em chỉ muốn mọi thứ bình yên. Chỉ cần con hạnh phúc, em đã mãn nguyện. Anh hiểu, nhưng anh vẫn tin, có những điều chưa mất hẳn, chỉ là đang chờ đúng thời điểm để nở hoa lần nữa. Cô không nói gì, chỉ lặng lẽ tựa đầu vào vai anh lần đầu tiên sau nhiều năm. Bên trong căn nhà ấy, không cần lời nói, chỉ có hơi ấm của hai người từng yêu nhau, giờ cùng ngồi nhìn con ngủ, nghe tiếng gió khẽ qua vườn. Khi cậu bé tỉnh dậy, trời đã tối, Phùng Thiệu Phong lại vào bếp, hâm nóng đồ ăn. Triệu Lệ Dĩnh phụ anh sắp bát, hai người làm việc cùng nhau, không ồn ào, không xa cách, như thể mọi thứ chưa từng đổ vỡ. Em vẫn thích ăn trứng hấp với nước tương nhỉ, anh nhớ nhiều thứ quá rồi đó, vì anh chưa bao giờ quên. Bữa tối tràn ngập tiếng cười, cậu bé vừa ăn vừa nói liên miên, còn hai người lớn chỉ nhìn nhau, cười hiền. Một khoảnh khắc ngắn ngủi, nhưng đẹp đến mức khiến người ta tin rằng gia đình này vẫn còn có thể bắt đầu lại. Khi ăn xong, Triệu Lệ Dĩnh bế con ra xe, Phùng Thiệu Phong theo sau, giúp cô mở cửa. Cậu bé ôm cổ ba, nói khẽ, ba ơi, lần sau ba mẹ lại ăn cơm chung nha. Ba hứa. Triệu Lệ Dĩnh nhìn hai cha con, khẽ cười. Trước khi lên xe, cô quay lại, cảm ơn anh, hôm nay vui lắm. Anh đáp, anh nên là người cảm ơn, em đã làm nhà này có tiếng cười trở lại. Cô mím môi, khẽ gật đầu. Xe lăn bánh rời khỏi con phố nhỏ, qua gương chiếu hậu, cô thấy anh vẫn đứng đó, dưới ánh đèn vàng, bàn tay khẽ giơ lên vẫy, dáng hình ấy nhỏ dần, nhưng ánh mắt vẫn dõi theo mãi. Đêm hôm ấy, Phùng Thiệu Phong ngồi một mình trong phòng khách, trên bàn là bức ảnh ba người chụp hồi chiều, anh đặt tay lên tấm hình, nụ cười khẽ nở, cảm ơn em, vì đã đến, dù chỉ là một bữa cơm, nhưng với anh, đó là cả một mùa xuân. Còn Triệu Lệ Dĩnh, khi về đến nhà, cô đặt con lên giường, nắm con ngủ, cô mở điện thoại, nhìn tấm ảnh mà anh gửi ban chiều, cô lưu nó vào một thư mục riêng đặt tên là Gia đình. Trước khi tắt đèn, cô nhắn cho anh một dòng ngắn, ngủ ngon, ba của con. Anh đọc tin nhắn, khẽ mỉm cười, đáp lại, ngủ ngon, mẹ của con anh. Ngày hôm sau, giới truyền thông đăng ảnh họ cùng con trai đi dạo trong khu vườn, nụ cười rạng rỡ của cả ba khiến mạng xã hội bùng nổ. Nhưng khác với những lần trước, lần này người ta không bàn tán ồn ào, không phán xét mà chỉ gửi những lời chúc họ thật sự trông hạnh phúc, mong rằng đây là khởi đầu mới cho họ, gia đình điều đẹp nhất, dù muộn vẫn đáng để giữ lấy. Kết hạnh phúc đôi khi trở về bằng những điều nhỏ bé, tình yêu không phải lúc nào cũng rực rỡ như pháo hoa, đôi khi nó chỉ là một bữa cơm giản dị, một tiếng cười con trẻ, và ánh mắt của hai người từng yêu nhau vẫn dịu dàng như thuở ban đầu. Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong có thể họ từng lạc mất nhau, nhưng khoảnh khắc ấy, khi cùng ngồi bên bàn ăn, khi con trai cười giòn tan giữa ba mẹ, hạnh phúc đã thực sự quay về, không ồn ào, không phô trương, mà nhẹ như làn gió chiều Thượng Hải hôm ấy, nơi hoa cúc vẫn nở, và tình yêu, dù qua bao năm tháng, vẫn chưa từng tàn phai. Sáng sớm, ánh nắng len qua cửa sổ, trong căn phòng nhỏ, cậu bé tỉnh dậy đầu tiên, tiếng chim hót ngoài vườn, mùi bánh nướng thoang thoảng từ bếp vọng lên. Cậu dụi mắt, chạy ra ngoài và thấy ba đang pha sữa, mẹ đang gấp quần áo cho con. Khoảnh khắc ấy thật đẹp, giản dị mà quý giá. Ba mẹ ơi, hôm nay con đến trường, hai người cùng đưa con đi nha. Triệu Lệ Dĩnh hơi khựng lại, ánh mắt lướt sang Phùng Thiệu Phong. Anh chỉ mỉm cười, nếu mẹ đồng ý, bà sẽ rất vui. Cô chần chừ một lát, rồi gật đầu, được, con trai muốn thì mẹ đồng ý. Cậu bé reo lên vui sướng, nhảy cẫng, ôm cổ cả hai người. Không khí trong ngôi nhà nhỏ tràn ngập tiếng cười. Phùng Thiệu Phong làm món bánh mì nướng và trứng ốp la. Triệu Lệ Dĩnh phụ anh cắt trái cây. Cậu bé ngồi giữa bàn, đôi mắt lấp lánh. Ba mẹ cùng ăn đi, hôm nay con muốn mọi người ăn chung. Cô nhìn anh, mỉm cười, lâu rồi em mới ăn sáng thế này. Anh cũng vậy, anh đáp, giọng trầm ấm. Anh đã quên cảm giác có người ngồi đối diện mỗi sáng. Một thoáng im lặng, rồi tiếng cười của con lại vang lên. Mọi khoảng cách như tan biến. Họ nói chuyện về phim mới của cô, về dự án của anh, về việc con trai thích học vẽ, mê khủng long, và ước sau này được làm đạo diễn để quay phim cho ba mẹ đóng chung. Triệu Lệ Dĩnh bật cười, nhưng trong lòng dấy lên cảm giác ấm áp khó tả. Cô nhìn con rồi nhìn Phùng Thiệu Phong, người đàn ông từng bước cùng cô qua bao thăng trầm. Giờ đây, anh vẫn dịu dàng, vẫn kiên nhẫn như ngày nào. Cổng trường nằm cách nhà Phùng Thiệu Phong vài con phố, thường ngày, anh vẫn tự đưa con đi, nhưng hôm nay khác, cả ba người cùng đi bộ dưới hàng cây dợp bóng. Triệu Lệ Dĩnh đeo kính râm, đội mũ, nhưng vẫn toát lên khí chất thanh lịch. Cậu bé nắm tay mẹ bên trái, tay ba bên phải, tung tăng chạy nhảy. Phùng Thiệu Phong khẽ nói, anh nhớ hồi trước, em cũng từng muốn ba người mình đi như thế này mỗi sáng. Nhưng khi đó bận quá, anh toàn đi quay phim sớm, anh biết, nên giờ muốn bù lại. Một cơn gió nhẹ thổi qua, vài cánh lá vàng rơi xuống.
Họ nhìn nhau, cùng cười, đôi khi, hạnh phúc chỉ đơn giản là được đi bên nhau dù không cần nói gì cả. Khi họ đến cổng, nhiều phụ huynh và học sinh nhận ra cặp đôi nổi tiếng. Tiếng xì xào vang lên, có phải Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh không? Trời ơi, họ cùng đưa con đi học kìa. Phùng Thiệu Phong khẽ cúi đầu, mỉm cười thân thiện. Triệu Lệ Dĩnh nhẹ nhàng nắm tay con, cúi xuống dặn dò, con nhớ học ngoan, chiều mẹ đến đón nha. Dạ, mẹ nhớ đến sớm nha, con muốn cả ba mẹ cùng đón. Cô bật cười, gật đầu, cậu bé ôm cổ mẹ, rồi quay sang ôm ba. Cả hai người lớn cúi xuống bên con và trong khoảnh khắc ấy, ống kính của một phóng viên chụp được bức ảnh tuyệt đẹp. Ba, mẹ và con ôm nhau giữa ánh nắng ban mai, phía sau là hàng cây vàng ruộm. Tấm ảnh ấy chỉ sau vài giờ đã lan khắp mạng xã hội Weibo. Hàng triệu người chia sẻ cùng dòng caption cảm ơn vì khoảnh khắc này, dù họ không còn là vợ chồng, nhưng vẫn là một gia đình. Cả buổi sáng hôm đó, các trang tin giải trí rộ lên tiêu đề Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh cùng đưa con đi học tín hiệu tái hợp. Ánh mắt họ dành cho nhau nói lên tất cả, gia đình nhỏ ấm áp khiến netizen rơi nước mắt, hàng nghìn bình luận ngập tràn dưới những bức ảnh. Họ vẫn còn tình cảm, nhìn là biết, mong họ quay lại, vì con và vì chính họ. Tình yêu có thể phai, nhưng tình thân không bao giờ mất. Phùng Thiệu Phong không phản hồi, anh chỉ âm thầm lưu lại bức ảnh, đặt làm hình nền điện thoại. Còn Triệu Lệ Dĩnh, khi đang quay phim trong phim trường, nhận được tin tức, cô chỉ khẽ mỉm cười, ánh mắt cô lấp lánh, như có điều gì đó khẽ sống dậy trong tim. Chiều đến, cô hoàn thành cảnh quay sớm, không báo trước, cô đến trường đón con. Khi bước vào, cô thấy Phùng Thiệu Phong cũng đang đứng đó, tay cầm túi bánh, nụ cười hiền. Cậu bé chạy ra, vui mừng hét to, ba mẹ đều đến, tuyệt quá. Họ cùng cười. Triệu Lệ Dĩnh nhận lấy túi bánh, hỏi, anh chuẩn bị từ bao giờ vậy? Từ sáng, anh nghĩ con sẽ thích. Trên đường về, ba người ghé công viên gần nhà, cậu bé chơi đùa với chim bồ câu, còn hai người lớn ngồi ghế đá nhìn theo. Em thấy không? Phùng Thiệu Phong khẽ nói, chỉ cần có con, thế giới của anh tràn đầy ánh sáng. Em cũng vậy, cô đáp, nhưng anh biết không, khi thấy con cười giữa chúng ta, em nhận ra, có lẽ chúng ta từng quá vội để đánh mất điều quý giá nhất. Anh nhìn cô, trầm lặng, nếu được, anh muốn bắt đầu lại, không phải vì dư luận, không vì hình ảnh, mà vì, anh vẫn yêu em. Triệu Lệ Dĩnh quay đi, đôi mắt cô rưng rưng, cô không trả lời, chỉ nói nhỏ, chuyện đó, để thời gian trả lời, anh nhé. Trở về nhà, cậu bé nài nỉ, ba mẹ ở lại ăn tối nha, con muốn ăn mì do ba làm, mẹ trộn tương cho con. Lời đề nghị của con trẻ, ai nỡ từ chối, vậy là thêm một bữa cơm nữa. Bàn ăn đơn giản, chỉ có mì, rau và trứng, nhưng ngọt ngào hơn bất kỳ buổi tiệc xa hoa nào. Triệu Lệ Dĩnh nhìn Phùng Thiệu Phong cúi xuống gắp mì cho con, ánh đèn phản chiếu lên gương mặt anh ấm áp, kiên định và hiền lành như thuở mới yêu. Cậu bé chợt nói, ba mẹ biết không, hôm nay cô giáo bảo con có bức tranh đẹp nhất lớp, con vẽ ba mẹ đang ôm con nè. Cô xúc động, khẽ xoa đầu con là niềm tự hào của mẹ. Phùng Thiệu Phong mỉm cười, và là sợi dây gắn kết ba mẹ. Sau khi Triệu Lệ Dĩnh đưa con về nhà mình, cô mở điện thoại, tin nhắn từ anh hiện lên, cảm ơn vì hôm nay, anh không dám mong gì nhiều, chỉ cần được đi cùng em và con vậy là đủ. Cô đọc đi đọc lại, rồi đáp, anh đừng nói thế, em cũng cảm thấy yên lòng khi thấy con vui, có lẽ mọi thứ đang dần thay đổi, anh sẽ đợi, dù bao lâu cũng được. Anh nhắn lại. Cô đặt điện thoại xuống, khẽ thở dài, nhưng nụ cười trên môi không thể giấu đi. Ngoài cửa sổ, Thượng Hải lên đèn, những tòa nhà rực sáng, phản chiếu ánh trăng như tình yêu từng lặng lẽ ngủ quên, giờ đang bừng tỉnh. Sáng hôm sau, các tờ báo lớn đều đăng dòng tít Phùng Thiệu Phong Triệu Lệ Dĩnh, gia đình hạnh phúc hay khởi đầu mới. Người hâm mộ gửi hàng nghìn lời chúc, mong họ tái hôn. Một phóng viên hỏi Phùng Thiệu Phong trong sự kiện quảng bá phim, anh và Triệu Lệ Dĩnh có thật sự đang quay lại không? Anh chỉ mỉm cười, trả lời bằng một câu khiến cả khán phòng lặng đi, tôi không biết tương lai thế nào, nhưng hôm qua, khi nhìn thấy cô ấy và con cùng cười, tôi biết đó chính là hạnh phúc. Câu nói ấy được lan truyền chóng mặt, khiến mạng xã hội tràn ngập cảm xúc. Người hâm mộ để lại hàng vạn bình luận cảm động. Tối hôm ấy, Triệu Lệ Dĩnh đưa con lên sân thượng chơi. Cô ngước nhìn bầu trời, bỗng nhận được tin nhắn từ Phùng Thiệu Phong, ngày mai, anh nấu cơm, em và con đến nhé. Cô nhìn con trai đang cười, rồi gõ lại, được, nhưng lần này, để em làm món canh gừng cho anh. Một dấu chấm tròn hiện lên trên màn hình, rồi dòng chữ cuối cùng xuất hiện, anh đã chờ món canh đó 3 năm rồi. Cô mỉm cười, gió đêm thổi qua, mang theo hương cúc thoang thoảng, thứ hương của ngày xưa, của một mái nhà, của một tình yêu từng tưởng đã mất, này khẽ nở lại. Không phải mọi cuộc ly hôn đều là dấu chấm hết, đôi khi, nó chỉ là một quãng nghỉ để hai người nhìn lại, hiểu rõ hơn giá trị của nhau. Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong họ đã từng đi qua tổn thương, nhưng cũng từng có một tình yêu thật đẹp, và bây giờ, qua những bữa cơm, qua ánh mắt, qua tiếng cười của con trai, tình yêu ấy lại đang tìm đường trở về.